Giữa cái nóng oi ả của Sài Gòn, bạn có từng mơ được lạc vào một nơi trắng xóa băng tuyết, nhưng ở những nơi lạnh nhạt trái đất như Bắc Cực và Nam Cực, liệu có sự sống nào tồn tại không? Người ta sống ra sao, ăn gì, làm gì để tồn tại? Nhiều người nghĩ Bắc Cực và Nam Cực giống nhau chỉ là hai cục băng khổng lồ, nhưng thực tế chúng khác biệt hoàn toàn. Một nơi là đại dương đóng băng, nơi kia là lục địa băng giá. Một bên có gấu trắng, bên còn lại là chim cánh cụt. Vậy điều gì tạo nên sự khác biệt này? Cuộc sống ở hai tủ lạnh khổng lồ ấy ra sao? Hãy cùng tôi khám phá. Hành trình này sẽ cho bạn thấy sức sống phi thường của thiên nhiên và con người ở những nơi khắc nghiệt nhất. Chuẩn bị tinh thần, chúng ta sắp bước vào thế giới của băng và tuyết. Hãy tưởng tượng trái đất như một quả cam. Bắc Cực là cái núm trên đỉnh, Nam Cực là đáy phía dưới. Bắc Cực là một đại dương băng giá bao quanh bởi đất liền của Nga, Canada, Alaska, Greenland, Na Uy. Ngược lại, Nam Cực là một lục địa khổng lồ, lớn hơn cả châu Âu, bị phủ bởi lớp băng dày tới gần 5 km. Bắc Cực là biển băng được đất liền ôm ấp, còn Nam Cực là lục địa cô lập giữa đại dương. Sự khác biệt này quyết định khí hậu và hệ sinh thái của mọi nơi. Ở Bắc Cực, nước biển giúp điều hòa nhiệt độ, nên dù lạnh, vẫn dễ thở hơn Nam Cực. Nam Cực nằm cao, không có gì giữ nhiệt, gió thổi mạnh, lạnh khủng khiếp. Một bên là biển băng, một bên là lục địa băng. Chính sự đối lập này tạo nên hai thế giới hoàn toàn khác biệt về thời tiết, cảnh quan và sinh vật. Không chỉ là hai cục băng, chúng là hai hệ sinh thái độc đáo, chứa đựng vô vàn bí mật. Hiểu được điều này là bước đầu để khám phá sâu hơn về cuộc sống ở hai nơi này. Sẵn sàng chưa? Chúng ta tiếp tục nhé! Nam Cực là nơi lạnh nhạt trái đất, từng ghi nhận gần âm 90 độ C, một mực nhiệt độ khắc nghiệt đến mức tưởng như không thể tồn tại sự sống. Ở đây, cái lạnh không chỉ là con số trên nhiệt kế, mà còn là cảm giác tê buốt len lỏi vào từng hơi thở, từng lớp áo dày nhất cũng khó lòng chống chọi. Không khí khô và lạnh đến mức mọi chuyển động đều trở nên chậm chạp, mọi âm thanh dường như cũng bị đóng băng lại. Thậm chí, nếu bạn đổ nước sôi ra ngoài trời, nó sẽ đóng băng ngay lập tức thành những tinh thể băng nhỏ li ti, tạo nên một cảnh tượng kỳ ảo như phép thuật. Điều này minh chứng cho sức mạnh của cái lạnh nơi đây, mọi thứ đều bị đông cứng chỉ trong tích tắc. Nam Cực còn được gọi là sa mạc băng giá, bởi lượng tuyết rơi cực kỳ ít ỏi, dù nhìn đâu cũng chỉ thấy trắng xóa. Gió ở đây mạnh đến mức có thể vượt qua cả sức gió của những cơn bão lớn nhất trên thế giới, thổi tung mọi thứ trên đường đi và khiến việc di chuyển trở nên vô cùng nguy hiểm. Xin quan Nam Cực là những dải băng trắng xóa kéo dài bất tận, xen lẫn những ngọn núi băng lởm chởm, rùng đứng như những pháo đài tự nhiên. Sự hùng vĩ của thiên nhiên nơi đây vừa khiến con người choáng ngợp, vừa gợi lên cảm giác nhỏ bé, đơn độc giữa thế giới băng giá vĩnh cửu. Trái ngược với Nam Cực, Bắc Cực dù cũng lạnh giá nhưng lại dễ chịu hơn nhiều. Mùa đông ở đây thường dao động từ âm 30 đến âm 40 độ C, còn mùa hè, nhiệt độ có thể vượt lên trên 0 độ, khiến một phần băng tan chảy để lộ ra những mảng đất và nước. Bắc Cực nổi bật với sự đa dạng về cảnh quan và môi trường sống. Không chỉ có băng tuyết, nơi đây còn có nhiều dạng địa hình khác nhau, tạo nên một bức tranh thiên nhiên phong phú và sống động. Ở Bắc Cực, bạn sẽ bắt gặp những tảng băng trôi lừng lờ trên mặt biển, những vùng biển xanh thẳm xen kẽ giữa các khối băng trắng, tạo nên sự tương phản tuyệt đẹp. Trên đất liền, lãnh nguyên phủ đầy rêu xanh, tạo thành những thảm thực vật mềm mại, là nơi trú ngụ của nhiều loài động vật nhỏ. Ngoài ra còn có địa y bám trên đá, cây bụi thấp bé nhưng kiên cường chống chọi với khí hậu khắc nghiệt, góp phần tạo nên hệ sinh thái độc đáo của vùng cực Bắc. Đặc biệt vào mùa hè, những bông hoa dại rực rỡ bất ngờ nở rộ trên nền đất lạnh, tô điểm cho Bắc Cực một vẻ đẹp đầy sức sống, khác hẳn với hình ảnh băng giá thường thấy. Sự thay đổi mùa ở Bắc Cực rất rõ rệt. Mùa đông, băng tuyết phủ kín mọi nơi, còn mùa hè, băng tan dần, để lộ ra mặt đất, nước và sự sống trỗi dậy mạnh mẽ. Khi mùa thay đổi, động vật cũng di cư theo từng đàn lớn, tuần lộc, chim di cư, cá voi, tạo nên những hành trình kỳ vị xuyên qua vùng đất băng giá. Vào mùa hè, tàu thuyền có thể đi lại trên biển Bắc Cực, len lỏi giữa các tảng băng, phục vụ nghiên cứu khoa học, vận chuyển hàng hóa và thám hiểm. Ngược lại, Nam Cực có mùa đông kéo dài với bóng tối bao trùm, còn mùa hè dù mặt trời không lan nhưng nhiệt độ vẫn cực kỳ lạnh. Chỉ ở ven biển, khi băng tan một chút, chim cánh cụt và hai cầu mới có thể tụ tập sinh sản, tạo nên những khu vực sống động hiếm hoi giữa thế giới băng giá. Tóm lại, Nam Cực là thế giới băng vĩnh cửu, đơn sắc, lạnh lẽo và khắc nghiệt. Còn Bắc Cực lại sống động, biến đổi theo mùa, nhiều màu sắc và sự sống hơn. Một nơi là lục địa băng cao, khô ráo, với lớp băng dày hàng km, nơi kia là đại dương băng thấp, ẩm ướt, băng chi phủ trên mặt nước. Chính những đặc điểm này đã định hình nên hệ sinh thái, khí hậu và cuộc sống của các loài động vật, thực vật ở hai đầu trái đất. Mọi nơi một kiểu thích nghi riêng biệt, không nơi nào giống nơi nào, mọi nơi một vẻ, mỗi vùng cực đều mang trong mình những bí ẩn và vẻ đẹp riêng, tạo nên sự đa dạng tuyệt vời cho hành tinh của chúng ta. Bạn đã thấy sự khác biệt rõ rệt giữa hai cục chưa? Hãy cùng khám phá sâu hơn để hiểu vì sao trái đất lại kỳ diệu đến vậy.
Gấu Bắc Cực có ăn thịt chim cánh cụt không? Không bao giờ. Chúng sống ở hai đầu trái đất, không bao giờ gặp nhau. Gấu Bắc Cực là vua phương Bắc, săn hải cẩu trên băng, bơi lội siêu đàng. Ở Nam Cực biểu tượng là chim cánh cụt hoàng đế, tụ tập hàng ngàn con ấp chung giữa mùa đông, bơi lặn bắt cá dưới nước băng giá. Bắc Cực còn có hai mã, cá voi trắng tuần lộc, cáo Bắc Cực thọ tuyết, bò sa hương, hệ sinh thái đa dạng nhỏ kết nối với đất liền. Nam Cực không có động vật có vú trên cạn, sự sống tập trung ở ven biển và dưới đại dương, chim cánh cụt, hai cẩu, cá voi xanh, cá voi sát thủ và đặc biệt là krill, nền tảng chuỗi thức ăn. Bắc Cực sôi động vào mùa hè, Nam Cực khắc nghiệt quanh năm, hai thế giới, hai hệ sinh thái, hai ngôi sao không bao giờ gặp nhau, đó là sự kỳ diệu của tự nhiên. Ở Bắc Cực, con người đã sống hàng ngàn năm, người Inuit, người Sami, các dân tộc Siberia, với kỹ năng sinh tồn và văn hóa độc đáo. Họ săn bắn, đánh cá, chăn nuôi tuần lộc, sống hòa hợp với băng tuyết và thiên nhiên. Nam Cực thì hoàn toàn khác, không có người dân bản địa, chỉ có các nhà khoa học, kỹ thuật viên, bác sĩ, sống tạm thời tại các trạm nghiên cứu. Nam Cực được quản lý bởi Hiệp ước Quốc tế chỉ dành cho hòa bình và khoa học, có khoảng 70 trạm nghiên cứu, mùa hè đông đúc, mùa đông chỉ còn khoảng 1.000 người. Các nhà khoa học nghiên cứu biến đổi khí hậu, sinh vật học, khoán băng tìm hiểu lịch sử trái đất. Bắc Cực vừa là nơi nghiên cứu, vừa có hoạt động kinh tế, khai thác dầu khí, vận tải biển, tạo ra nhiều vấn đề về môi trường và chủ quyền. Ở Bắc Cực, khoa học kết hợp tri thức bản địa để thích nghi với thay đổi nhanh chóng. Một nơi là câu chuyện của cộng đồng lâu đời, nơi kia là biểu tượng hợp tác quốc tế vì khoa học. Sống ở hai vùng cực là một cuộc chiến sinh tồn thực sự, nơi mà mỗi ngày trôi qua đều là một thử thách mới. Ở đây cái lạnh không chỉ đơn giản là lạnh, nó là thứ lạnh cắt da cắt thịt, có thể khiến mọi chuyển động trở nên đau đớn. Nhiệt độ có thể xuống tới âm 50 độ C, gió thổi mạnh như dao cao, và chỉ cần một phút lơ là, bạn có thể gặp nguy hiểm ngay lập tức. Đối mặt với thiên nhiên khắc nghiệt như vậy, cả con người lẫn động vật đều phải tìm cách thích nghi để tồn tại. Động vật ở đây là những bậc thầy thích nghi. Gấu Bắc Cực sở hữu lớp mỡ dày và bộ lông không thấm nước, giúp chúng giữ ấm và bơi lội dưới nước lạnh giá. Cáo Bắc Cực thay đổi màu lông theo mùa, từ nâu xám sang trắng tinh khiết để ngụy trang và giữ nhiệt. Chim cánh cụt hoàng đế thì tụ tập thành đàn lớn, cùng nhau chia sẻ hơi ấm để vượt qua mùa đông dài lạnh lẽo. Mỗi loài đều có bí quyết riêng để sinh tồn giữa vùng đất băng giá này. Còn con người thì sao? Chúng ta cần đến công nghệ hiện đại để tồn tại. Mọi người phải mặc nhiều lớp quần áo chuyên dụng, từ lớp giữ nhiệt sát da đến lớp chống gió, chống nước bên ngoài. Nhà cửa được thiết kế cách nhiệt tối đa, cửa sổ 2 lớp, hệ thống sưởi hoạt động liên tục. Khi ra ngoài, mọi thiết bị đều phải kiểm tra kỹ lưỡng, giống như các phi hành gia chuẩn bị cho một chuyến đi vào không gian. Một sai sót nhỏ cũng có thể dẫn đến hậu quả nghiêm trọng. Cái lạnh ở đây không đùa được, chỉ một phần da hồ ra ngoài cũng có thể bị bỏng lạnh trong vài phút. Đôi bàn tay, khuôn mặt, thậm chí cả hơi thở cũng phải được bảo vệ cẩn thận. Mọi người luôn phải mang găng tay dày, khăn che mặt và đôi khi là mặt nạ chống lạnh để tránh gió buốt làm tổn thương da. Nhưng không chỉ có cái lạnh, bóng tối và ánh sáng cũng là thử thách lớn. Ở vùng cực, đêm có thể kéo dài hàng tháng trời, khiến con người dễ rơi vào trạng thái trầm cảm, rối loạn giấc ngủ. Ngược lại vào mùa hè, mặt trời không lan suốt nhiều tuần, khiến đồng hồ sinh học bị đảo lộn hoàn toàn. Việc thích nghi với nhịp sống này đòi hỏi ý chí mạnh mẽ và sự chuẩn bị kỹ lưỡng về tâm lý. Sự cô lập ở đây là kẻ thù tâm lý lớn nhất. Vào mùa đông Nam Cực, các trạm nghiên cứu gần như bị cắt đứt hoàn toàn với thế giới bên ngoài. Không có máy bay, không có tàu tiếp tế, mọi người phải tự xử lý mọi tình huống, tự sửa chữa thiết bị đến chăm sóc sức khỏe. Sự đơn độc và cảm giác bị bỏ lại phía sau là thử thách không nhỏ với bất kỳ ai. Sống chung trong không gian hẹp, lâu dài, đòi hỏi sự kiên nhẫn, kỹ năng làm việc nhóm và khả năng thích nghi với những khác biệt cá nhân. Mỗi bữa ăn, mỗi giờ làm việc đều là cơ hội để gắn kết, chia sẻ và động viên nhau vượt qua khó khăn. Ở vùng cực, sinh tồn không chỉ là chiến đấu với thiên nhiên khắc nghiệt, mà còn là cuộc chiến vượt qua chính mình. Đó là sự đối mặt với nỗi sợ hãi, sự cô đơn và cả những giới hạn của bản thân. Mỗi bước đi trên băng tuyết là một lần thử thách ý chí và nghị lực. Nhưng chính những thử thách đó lại tạo nên sức mạnh phi thường của con người. Mỗi lần vượt qua khó khăn, mỗi thành công nhỏ đều là một chiến thắng lớn, là động lực để tiếp tục tiến về phía trước. Bạn có dám thử không? Liệu bạn có đủ dũng cảm để đối mặt với thiên nhiên khắc nghiệt, để khám phá những giới hạn mới của bản thân? Hãy tưởng tượng mình đang đứng giữa không gian trắng xóa ấy, cảm nhận sự nhỏ bé của con người trước thiên nhiên vĩ đại và tự hỏi, nếu là bạn sẽ làm gì để sinh tồn và chinh phục vùng đất này? Dưới lớp băng dày Nam Cực là hơn 400 hồ nước ngầm nơi các nhà khoa học phát hiện ra vi sinh vật sống sót hàng triệu năm. Điều này đặt ra câu hỏi, nếu sự sống tồn tại ở đây, liệu có thể có sự sống ở những nơi tương tự ngoài trái đất? Ở Bắc Cực, hiện tượng mặt trời Gia Parhelion
tạo ra ảo ảnh ba mặt trời trên bầu trời nhờ tinh thể băng khúc xa ánh sáng. Nam Cực không thuộc về quốc gia nào, là di sản chung của nhân loại, chỉ dành cho hòa bình và khoa học. Thậm chí, Nam Cực có mã điện thoại và tên miền riêng. Bắc Cực đang xanh hơn do biến đổi khí hậu băng tần, mùa hè dài, thực vật lan rộng, tường tốt nhưng là dấu hiệu nguy hiểm cho hệ sinh thái. Những thay đổi này ảnh hưởng trực tiếp đến động vật và cả con người. Thiên nhiên vùng cực luôn ẩn chứa những bí mật bất ngờ và cảnh báo nghiêm trọng. Tương lai của Bắc Cực và Nam Cực không chỉ là câu chuyện của hai vùng đất xa xôi, mà còn là vận mệnh chung của toàn bộ trái đất. Những gì xảy ra ở hai cực sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến khí hậu, môi trường và cuộc sống của tất cả chúng ta, dù bạn đang sống ở bất kỳ đâu trên hành tinh này. Biến đổi khí hậu đang là mối đe dọa lớn nhất đối với các vùng cực, băng tan với tốc độ chưa từng có, đặc biệt là ở Bắc Cực, khiến nhiệt độ toàn cầu tăng nhanh hơn. Khi lớp băng vĩnh cửu tan chảy, nó không chỉ làm mất đi những cảnh quan tuyệt đẹp, mà còn giải phóng khí nhà kính bị giữ lại hàng ngàn năm, làm trầm trọng thêm tình trạng nóng lên toàn cầu. Khi băng tan, mặt biển tối màu hấp thu nhiều nhiệt hơn ánh sáng phản chiếu từ băng trắng, tạo ra một vòng luẩn quẩn nguy hiểm. Hiện tượng này gọi là hiệu ứng băng tan, khiến quá trình nóng lên diễn ra nhanh hơn, khó kiểm soát hơn. Hậu quả không chỉ dừng lại ở việc các loài động vật như gấu Bắc Cực, chim cánh cụt mắt môi trường sống, mà còn là mức nước biển dâng cao, đe dọa hàng tỷ người sống ở vùng ven biển trên khắp thế giới, trong đó có cả Việt Nam. Những thành phố lớn, đồng bằng trù phú có thể bị ngập lụt, ảnh hưởng đến kinh tế, nông nghiệp và đời sống hàng ngày. Không chỉ vậy, ô nhiễm cũng đã lan tới hai vùng cực xa xôi. Vị nhựa, hóa chất độc hại và các chất ô nhiễm khác đã được tìm thấy trong băng, nước và cả trong cơ thể động vật vùng cực. Điều này cho thấy không nơi nào trên trái đất còn an toàn trước tác động của con người. Những chất độc này tích tụ dần trong chuỗi thức ăn, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của động vật và cả cộng đồng bản địa sống dựa vào nguồn thực phẩm tự nhiên. Họ không chỉ mất đi nguồn sống mà còn đối mặt với nguy cơ bệnh tật do ô nhiễm. Vậy chúng ta, những người sống cách xa hai cực, có thể làm gì để góp phần bảo vệ những vùng đất này? Trách nhiệm không chỉ thuộc về các nhà khoa học hay chính phủ, mà là của từng cá nhân trong xã hội. Chúng ta có thể bắt đầu từ những hành động nhỏ nhất trong cuộc sống hàng ngày, tiết kiệm điện, sử dụng các thiết bị tiết kiệm năng lượng, tắt đèn khi không sử dụng, giảm tiêu thụ điện từ các nguồn không tái tạo, hãy giảm sử dụng nhựa một lần, thay bằng túi vải, chai nước tái sử dụng và tích cực tham gia trồng cây, bảo vệ rừng. Mỗi cây xanh được trồng là một lá phổi mới cho trái đất, giúp hấp thu khí CO2 và làm dịu đi tác động của biến đổi khí hậu. Ưu tiên sử dụng phương tiện công cộng, đi bộ hoặc đi xe đạp thay vì xe cá nhân cũng là cách giảm lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính. Những thay đổi nhỏ này khi được thực hiện bởi nhiều người sẽ tạo nên sự khác biệt lớn. Quan trọng nhất là nâng cao nhận thức cho bản thân và cộng đồng. Hãy tìm hiểu, chia sẻ kiến thức về tầm quan trọng của hai vùng cực, bởi sức khỏe của Bắc Cực và Nam Cực chính là sức khỏe của cả hành tinh. Giáo dục thế hệ trẻ về bảo vệ môi trường là đầu tư cho tương lai. Đừng ngần ngại lên tiếng, tham gia các hoạt động bảo vệ môi trường, ký tên vào các kiến nghị, yêu cầu chính phủ và cộng đồng hành động mạnh mẽ hơn để bảo vệ hai vùng cực và chống lại biến đổi khí hậu. Bảo vệ vùng cực không chỉ là bảo vệ những nơi xa xôi, mà còn là bảo vệ chính tương lai của chúng ta, của con cháu chúng ta sau này. Mọi người đều có vai trò, dù nhỏ bé, trong cuộc chiến này. Khi chúng ta cùng nhau hành động, sức mạnh sẽ được nhân lên gấp bội. Hãy hành động ngay hôm nay, trước khi quá muộn. Tương lai của Bắc Cực, Nam Cực và cả trái đất đang nằm trong tay chúng ta. Chuyến đi đến hai đầu trái đất đã cho chúng ta thấy hai thế giới vừa khác biệt, vừa kỳ diệu. Từ gấu trắng Bắc Cực đến chim cánh cụt Nam Cực, từ vi khuẩn dưới băng đến nhà khoa học miệt mài nghiên cứu, tất cả đều minh chứng cho sức sống phi thường. Hai vùng cực là người lính gác, điều hòa khí hậu, giữ cho trái đất sống được. Khi lớp băng tàn, cả ngôi nhà chung của chúng ta gặp nguy hiểm. Bảo vệ Bắc Cực và Nam Cực là trách nhiệm của tất cả mọi người, không chỉ các nhà khoa học. Mọi hành động nhỏ đều góp phần xây dựng lại sự vững chắc cho ngôi nhà chung. Hãy cùng nhau hành động, vì chính tương lai của chúng ta trên hành tinh này.